Khoa ơi, cái bà chuẩn đi đâu sớm thế nhỉ? Tôi không thấy ở đây. Đấy chắc là giống cái ví của Tường My để ở nhà này. Một tí mình sẽ tranh thủ trồng ra cái vườn mới này. Vườn mới này cũng rộng. Cái này cũng toàn đá khô, cắt cho vào đây bớt bị cháy đấy. Cái vườn rau này từ bây giờ những con gà cũng không thể vào đây thả rau được nữa rồi.
này nên bây giờ mình giao được rồi cũng không sợ con gà. Con bí bây giờ cũng đẹp lắm rồi. Đào được mấy con gà này cũng không sợ nữa rồi đấy. Sống ở đây thực sự cũng bình yên rồi đấy, nhưng mà cảm thấy khổ cho bà với lại Tường Y quá. Ngày nào cũng đi làm việc lo từng bữa ăn một, mình thì chẳng làm giúp được gì nữa. Chắc nay mọi người cũng không ở nhà, ngày nay chắc tranh thủ đi tìm xem có việc gì làm không, nhưng mà cứ ở đây như này cũng không phải là cách tốt nữa. Không biết được củ sắn dây đào xem. Giống cái dây của củ sắn dây à bà? Ừ. Đào sao? Đi, nay bà cháu mình đi mãi chả thấy có gì. Mới có
củ nữa không? Mà đá đi để tao chụp rác này. Bữa xem cửa với chỗ nào phòng nào. Mình đóng củ đấy bà. phải không? Củ. Phải ạ. Phải. Ở đây không có củ. Vậy thì nhìn thật xem. Chắc phải đấy bà. Củ màu trắng cái phải không bà? Ừ. Thế thì phải rồi bà. Ở đây có cái quả này bà ơi. Cái củ này ở sâu không bà nhỉ? Đây này có một củ này bà. Đây này có phải một củ đây này bà phải không bà? Đấy là một củ. Thế để cháu đào xem. Củ này to lắm nhưng chắc ở sâu lắm bà. Cháu đào thêm. To lắm. Bà anh kiểu cháu đào đến củ rồi bà xong đào thế này cho cháu đi. Đào thế này.
thuê người không? Có thuê người bốc thổ này không anh? Có em bốc được không? Làm được à? Anh cho em làm đây về nhá. Được. Không cao đâu nha. Vâng. Làm được hết. Ít bà gương lấy theo gương này. Đều đưa không? Thôi, giống bằng cơ máy kết được một cái nguy hiểm lắm. Ngoài cả to bé bốc hết này anh ơi. Tao mày bốc hết lên cho anh. Phải, xin lỗi phải. Nhẹ mà. Cái to này kiêng. Giả 5 lít nhá. Càng cao càng khoái, 15 tấn. 15 một tấn. Anh đang cắt được mấy dẻ đấy. Bảo anh em các cô bác lần này cắt đều cho một tí nha, mình thấy để cái này cũng ngọt. Bốc một xe cho ông nhân làm không phải tại vì vợ nhà không biết. Tính cho một xe nhá. Làm nhanh lên em ơi. Mỗi đâu mà mỗi lần ra hộ nhờ để đưa em 2 lít để em gửi anh em uống nước. Cũng được mà. Đấy, đi mà 2 ngày đi hỏng lại mới thúc đi. Không có thịt gì nhà hỏng. Đây, hai thằng này nào còn mấy phút về xong cái lái thằng em anh 15 triệu trái. Bộ này 5 triệu luôn rồi. Ít mẹ quan trọng này. Nhưng mà hai thằng mày này cây xỉu mà cứ người này thì rõ nào tùy có mỗi tao tùy. Có ai đánh đâu, toàn quanh phú thôi mà. Thêm 60-70 kìa cho thằng kia nó bốc lên. Làm mẹ mới ra bây giờ mới ra làm xin chân làm phải cho ăn to kìa. Vâng. 250 của tao không phải 25.000 đâu. Nhanh còn không còn một xe nữa thôi. Thứ 2 lít kìa. Thứ 2 lít kìa ra không. Bốc ở đây công có được nhiều không anh? Mỗi xe được 50.000. Xe được 50.000. Chia đều cho từng người. Vâng. Chắc vẫn làm được thôi thì cũng thấy bình thường, không đến mức độ nặng nhọc lắm. 2 xe được 100 rồi đấy.
sâu bà nhỉ. Chắc lắm bà ạ. Chắc lắm. Đây cái đất ở trong mà. Đừng cố đấy. Mà ngào bên với cái bót tắc. Khó đấy bạn. Ui. Ui. Được một to này ạ. Đây bạn. Cũng được khá là nhiều củ các bạn ạ. Nhưng mà chắc không đủ đem đi chợ bán rồi. Các bà cháu mình mang về đi. Hôm nay chắc cũng không mang gì đi chợ được. Bạn cho cái vui lên đây để cho vào cùng. Hoa của ai? Để đây bạn. Đây mình về đi. Đi bạn ơi. Keo này nó tăng. Keo đồ đều như này nó lại ra bán nhiều nhưng mà cái loại kia mất thời gian lắm.
xì bốc bị bạn bị ngay. Keo điện toàn keo trắng địt miệng không cái đầu bảo rồi keo nó đen cắt ra và trắng ngốp. Cho nên ông có mấy cục nó to chứ không thấy không? Mấy cục của mấy cái bắt đầu. Qua công sổ thử rồi công được hơn 200, trừ ăn đi nữa thì còn được 200 rồi đấy. Đây là do các ông già mẹ làm như thế. Có cái đầu bảo gỗ thì mẹ gầy chạy được 8 xe cái lịt thì mẹ chạy đến bây giờ muộn muộn rồi còn tìm được bằng cái xe hàng. Các ông loại con gà điện ông hỏi cái đội cũ xem được ngày chạy 8 xe không? Có cần xem lại sổ thanh toán tiền cho anh em bên cua không? Đấy là nọ gỗ còn to nhá. Các ông làm chưa đúng có nghĩa là ông nào cái việc của ông đấy không không rõ việc. Nói ông Thành kìa, ông Thành ông thuê bọn không có người nào, ông thuê bọn trong Nùng Trang ra chạy công nhật ngày kìa, giả 300.000 một ngày chạy ra 350 kìa, 370 kìa. Đợt có chung với ông Thành này, đợt đấy làm đéo gì không người làm nhỉ? Đấy việc à? Việc thì là Ông Hòa này, ông đặt máy gấp kìa. Và đấy là 240 một khối. có từ rác này, nóng rồi anh ạ, mốc khối cả bốc lên. Bốc lên còn dễ hơn là chuyển ở đây nhá. Để vứt tại chỗ bốc lên xe còn nhanh hơn. Đấy là một ngày chạy thủy thủ được 15 khối mà còn không còn chưa đạt. Đây bọn đến nhà làm chỉ có loại gỗ này này, nhưng gỗ của nó là gỗ mét 3. Lấy đâu gỗ to tạp to như kia mà làm. Nó làm từ sáng sớm, làm ít nghỉ lắm. Vì vạch như là đầu khỏe lắm mà. Nhưng không có nói chọc thì chỉ thích gỗ to này, chọc ít đỡ mỏi tay. Mẹ gọi nó tiêu qua giờ nó còn đi cho bọn này thì năm rồi. Bọn này giờ cho nó chạy nó lười mà đi chưa. Phải lắm. Không gần tí nào đâu. Sao? Hả? Nó là cắt gỗ vì đâu nghe em giả 300.000 một. Giả là 300.000 một ngày đấy, nó bảo giả là 300.000 một ngày đấy. Nó tầm lên nó phép nó đánh máy nó bốc tí gỗ, nó bảo là giả là 300.000 một ngày đấy. Nên là nó đang bận lắm, anh chọn nó nghe. Hồ lô nó mua hòa, đỉ vô. Đồ này á, đồ mới này á. Mới 28 triệu 500. Ra được 40 triệu rồi. Chưa được nửa. Làm được rồi. Chắc đồ này trừ hết chi phí đi chắc mỗi thằng này nếu mà may ra thì đỡ được 15 triệu, không thì được 10 triệu. Thế thôi làm bằng nửa anh Nhi thôi chứ làm bằng anh Nhi nó đeo đỡ được. Đâu, chẳng qua là em không có quân, em lười làm này, em thích bảo thầy cho đi cho nó làm này. Có đồ này đồ kia, có cái đồ đâu họ dân đến nhà nó gọi đi tiền mà em biết làm thế nào. Thế rồi đi bẹn cân gỗ, bây giờ bóc vỏ đi, mua người ta mua cả vỏ này, bóc vỏ đi cân đại không nào chết rồi. Hay làm chuyện nữa. Này gặp một tiếp. Này đấy còn chưa đây không? Em vứt đầy trưởng này. Mai chắc khi nào xong rồi rồi. Không, nó hay vứt một con, nó mà đi một con không vứt đâu, chẳng qua đi 2 con nó mới vứt rồi. Nhà nó 2 con này. Có xin sang sờ mọi hôm rồi về nó đánh 2 con để đấy à? Thấy ấy mày phải thiết giáo thằng này.
đâu bà nhỉ? Em Tách ơi! Cả sáng ngày đi đâu nữa? Bà ơi, chỗ này ít quá cũng chả bó đi chợ. Vâng. Chắc là bỏ ra luộc một phần ăn đi bà nhỉ? Bà đi đun bếp hộ cháu với nhá. Vâng. Để cháu đi lấy cái này đi rửa.
đơn là luộc chỗ này thôi, cái nồi thật lắm. Mà ở đây đun cho cháu cái này nhá. Thì cháu tranh thủ đi tưới rau một chút. Rau mình trồng cũng chưa được tưới cả. Bà cứ ngồi đây đi để cháu tưới rau một lúc. Nồi này nước sôi rồi, bà mở xem nhé. Sôi như này thì phải cho sôi long một tí mới ăn được đấy. Ôi, tao muốn làm đây à? Tụi mình đây còn nhiều việc này. Anh nhiều việc lắm, mỗi tội là anh em làm nào thì em làm anh em đâu rồi, Cho em hôm nay em làm đây, hôm mai em đến em làm
Đấy, việc hai cái quay nó không phải nhẹ đâu, toàn gỗ với gỗ thôi. Anh em làm thì phải có sức khỏe mới làm được. Đấy, cảm giác làm thì cứ thế làm thôi. Đi cho em xem qua đây. Ok. Là vừa bóc thôi, làm theo cái cây cả em làm dùng. Hai thì anh ở trên 15 nha. Để cho em xem qua đây một tí mà để like. Trần Lý à? Anh đi đâu về đấy? Anh vừa đi ra đây một tí việc thôi, sao đâu. Trần Lý đang làm gì đấy? Em đang tới đâu anh ạ? Em với bà về lâu chưa? Nãy anh đi thì còn chưa thấy bà với em về. Em với bà đi tìm đồ để chợ nhưng mà cũng không có nên là về đâu rồi anh ạ. Thế thì tới giao đi, anh xuống chỗ bà. Vâng. Em xuống với nhà nghỉ ngơi đi, để em làm nốt. Bà đang làm gì đấy bà? Nấu cái chấm. Chấm là bà.
chắn thắng Sẵn rồi à? đấy. Lấy ở đâu về được bà? Nay bà đi đâu ở đường về. Để xem nào. Cũng sôi nâu rồi sao bà? Hơi lâu rồi. Cứ nhờ đấy. Nó chín rồi à bà? Ừ. Để cho bác cho nhé. Đây, cho ấm nước lên để có nước uống. Sáng nay cháu đã gióm bếp rồi nhưng mà chắc là cháu đi lại tắt đi bếp. Bạn ấy cho cái đôi đũa đi, dễ gắp hơn. Đây, cháu gắp ra. Bà cứ ngồi nghỉ đi, cháu gắp đây cũng được. Các chín đấy bà. Ừ. Cái này đợi nguội một tí ăn là được. Bọc áo cái này. Cái này đang tưới rau ở trên kia bạn. Mấy con gà của cháu nó về đây rồi bà. À, Giờ chiều tối nó về ấy. đấy. Ấm nước này cũng sôi để cháu bỏ ở đây. Bà và anh luộc xong khoai à? Đây luộc xong rồi. Nhìn có vẻ ngon lắm bà. Ừ. Cái này nó chắc chứ nó không bở bà nhỉ. Ông sẽ ăn được rồi đấy. Đây bà ơi. Bà ăn thử đi bà ơi. Ừ. Anh Cái ăn nhìn đi. nó cũng ngon lắm bà. Ừ. Đây, hay bà ăn củ to này đi. Ừ. Ừ. Ngon lắm bạn. Ăn nó ngọt ngọt bùi bùi bà. Thế à? Ừ. Bà cảm nhận thấy nó như nào? Ăn được không bà? Được. Được. Ngon. Ngon bạn. Nó không như cái củ sắn của mình kia bà nhỉ. À. Này ngon hơn. Lúc đầu nhìn thấy cái dây dây cháu không biết là có củ không ấy. Ăn bao nhiêu? Ăn đi bà ơi. Ừ. Mà hôm nay anh làm gì đấy? Anh đi một chút việc ở ngoài này thôi. Không sao đâu, không đi làm gì đâu. Vâng. Hôm nay với bà đi tìm đồ chả có đồ. Mai quát thêm một củ này về để mình luộc ba bà cháu mình cùng ăn. Củ này cũng ngon mà bà nhỉ. Ừ. Ăn như này là ngon đấy. Củ này có tên gọi là sắn dây đấy. Ừ. Này ăn nó cứ bột ở trong mồm ấy bà nhỉ. Vâng. Cái vườn rau của mình quay con gà không phá nữa. Giờ trồng cũng đẹp lắm rồi đấy bà. Hôm nay cũng vừa tưới nước xong nhưng Một cũng nhìn nó tuần tốt. nữa thì xem đấy. Trong một tuần nữa thì xanh lắm bà nhỉ. Bà cứ ăn đi nhá, ở đây vẫn còn nhiều lắm. Mình chắn được con gà như này thì
Mình mới trồng được cây rau để ăn, chứ không con gà nó ăn hết của mình. Đây vẫn còn nhiều đấy bà nhá. Ừ. Lấy đi bà ơi. Đây còn nè. Bật. Cái này nếu mà cho cái chậu vào nữa thì chắc không to hết. Vâng. Ăn ngon lắm bà. Cái này ăn có vẻ nó mát lắm bà. Này. Chắc là tốt lắm đấy. Đấy, để mình ăn thử cái này xem. Cái này sẽ ngon hơn đấy. Ăn hết chưa? Ăn từ đậu đậu răng. Đau răng là bà. Không ra đậu răng lắm. Cái này phải nhai nên là hơi đau răng một tí. Ăn củ non thì nó không có xơ nhưng nó sẽ không ngọt bằng bà. Củ già này nó hơi nhiều xơ một tí nhưng mà nó sẽ ngọt hơn. Bà ăn được cứ ăn nhiều một tí bà nhá. Ăn như này cũng đỡ đói ạ.